Chào mừng các bạn đến với phần 4 của khóa học Google AdWords chuyên sâu tại Kina. Trong phần này chúng ta sẽ cùng trao đổi về một vấn đề mà các bạn có lẽ là rất là quan tâm. Đó là làm sao để có được một giá thầu thấp hơn nữa trong quá trình mà các bạn chạy quảng cáo Google AdWords. Phần này sẽ bao gồm hai nội dung lớn. Một là tìm hiểu về các chiến lược giá thầu trong tài khoản Google AdWords. Hai là các cách thức để các bạn có thể giảm giá thầu. Ngoài ra các bạn lưu ý trong phần này có một tài liệu là do chính mình viết là trả lời các câu hỏi về giá thầu được đính kèm, và các bạn có thể tải về để đọc kỹ hơn, bởi có rất nhiều câu hỏi của các nhà quảng cáo đối với việc làm sao để trả giá thầu tốt. Nó sẽ rất khó để trao đổi trong một cái khóa học như này, và mình đã viết thành một tài liệu hy vọng sẽ giúp được các bạn trong quá trình chạy quảng cáo Google. Bây giờ chúng ta cùng vào bài các chiến lược giá thầu trong Google AdWords. Bài số 10, sử dụng chiến lược giá thầu. Trong bài này chúng ta sẽ cùng xem các chiến lược giá thầu trong tài khoản Google AdWords mà chúng ta có thể sử dụng. Các bạn vào phần cài đặt của một chiến dịch bất kỳ, chúng ta kéo xuống phần chiến lược giá thầu. Từ đầu khóa học đến giờ chúng ta luôn sử dụng là CPC thủ công. Các bạn bấm vào chỉnh sửa, thay đổi chiến lược giá thầu. Có khá nhiều chiến lược giá thầu khác nhau, tuy nhiên chúng ta sẽ chỉ sử dụng được 3 loại. Loại thứ nhất, nhắm mục tiêu vị trí trong trang tìm kiếm. Ở chiến lược giá thầu này, các bạn có thể chọn để Google AdWords tự động điều chỉnh giá thầu của các bạn để quảng cáo của bạn có thể hiện ở đầu trang kết quả tìm kiếm, hay là bất cứ nơi nào trên trang kết quả tìm kiếm, hay nói cách khác, đây là những giá thầu để các bạn có thể lọt vào top 4, và đây là giá thầu để các bạn có thể lọt vào trang nhất. Khi các bạn đặt giá thầu như vậy, Google AdWords sẽ tự động điều chỉnh giá thầu của các bạn phù hợp để các bạn có thể quảng cáo có thể nằm ở vị trí trung bình mà các bạn mong muốn. Chiến lược giá thầu tiếp theo chúng ta có thể sử dụng là chia sẻ nâng thứ hạng mục tiêu. Ở chiến lược giá thầu này, Google AdWords cũng sẽ tự động đặt giá thầu cho các bạn. Các bạn có thể điền vào đây tên của nhà quảng cáo mà các bạn muốn đứng trên họ. Giả sử đây là quảng cáo về điện thoại Samsung. Các bạn muốn quảng cáo của chúng ta vượt trên của thế giới di động, và mục tiêu của chúng ta là đứng trên họ 70%. Nếu các bạn muốn đứng trên liên tục thì các bạn có thể điền vào đây 100%. Tuy nhiên rủi ro tương đối lớn, bởi vì giá thầu như thế sẽ rất là cao. Để tránh cho việc giá thầu cao quá mức, các bạn có thể đặt giá thầu giới hạn tối đa vào đây. Chiến lược giá thầu thứ 3 mà chúng ta đặt là tối đa hóa số nhấp chuột. Nếu các bạn nhớ thì mình đã từng giới thiệu về chiến lược này ở trong những cái bài học trước. Khi chúng ta chọn tối đa hóa nhấp chuột, Google AdWords sẽ tự động đặt giá thầu để cùng với một mức ngân sách mà các bạn muốn chi tiêu hàng ngày. Quảng cáo của các bạn Google sẽ chọn cho các bạn vị trí quảng cáo phù hợp nhất để tiêu được hết số tiền mà tối đa hóa được cái số nhấp chuột. Và lưu ý chúng ta cũng cần phải đặt cái giá thầu tối đa vào đây. Như vậy, 3 loại chiến lược giá thầu này sẽ giúp các bạn với các cái mục đích khác nhau. Trường hợp mà các bạn muốn quảng cáo của bạn luôn hiển thị ở vị trí top cao, các bạn có thể chọn chiến lược giá thầu để Google lựa chọn vị trí của bạn ở phía trên. Trường hợp các bạn muốn quảng cáo của mình luôn vượt một đối thủ nào đó thì hãy chọn là chiến lược giá thầu chia sẻ nâng thứ hạng mục tiêu. Và trường hợp các bạn sẽ không quan tâm đến vị trí cũng như là đối thủ, mà chỉ quan tâm là cùng với một số tiền chúng ta sẽ có được nhiều click nhất có thể, thì các bạn có thể chọn tối đa hóa số nhấp chuột. Về cơ bản thì một ai đó nếu mà các bạn làm quảng cáo lâu thì chúng ta sẽ thường ưa thích với công cụ CPC thủ công hơn.